Cái số lệnh nhồi ở đây mình nghĩ là phải đến 20 lệnh. Và mọi người chỉ cần tính là 20 mà nhân với 40 pip. Những cái điểm nhồi ở trên thì nó sẽ tính trung bình là tất cả rồi ăn được 20 pip, đúng không ạ? 20 nhân 20 cái lệnh là được 400 pip rồi. Chào mừng các bạn quay trở lại em Forex, mình là Minh. Và trong video ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ mọi người câu chuyện của mình và sẽ chia sẻ mọi người kinh nghiệm của mình là làm như thế nào để mình có thể có một cái tuần giao dịch toàn là một cái chiến thắng. Và trong cái tuần vừa rồi của mình không có một cái lệnh nào của mình là lệnh thua cả. Và đây cái tuần giao dịch trước Tết của mình thì mình sẽ chia sẻ mọi người kinh nghiệm về chiến thuật, kinh nghiệm về tâm lý, kinh nghiệm về cách quản lý vốn để làm sao. Chúng ta biết là ở trong thị trường này nó không phải chỉ có mỗi chiến thuật để cho mọi người có thể có được chiến thắng ở trên thị trường này, mà nó phải tổng hợp của tâm lý, tổng hợp của cách thức giao dịch mọi người đánh, tổng hợp của cái việc mà chúng ta quản lý được cái hành vi của chúng ta, để chúng ta biết là khi nào chúng ta nên vào lệnh khối lượng lớn, khi nào chúng ta nên vào lệnh khối lượng nhỏ, khi nào chúng ta nên đánh to và khi nào chúng ta nên đánh bé. Thì tuần trước của mình là tuần giao dịch ở thời điểm trước Tết, khi mà tất cả mọi thứ nó gần như nó đang khá là bận rộn và khá là cập dập, thì cái việc đầu tiên mà mọi người nên làm và mọi người nên theo mình đó là gì? Là vào thứ Bảy và Chủ nhật của cái tuần giao dịch trước đó, tức là nếu các bạn đang giao dịch ở tuần này thì thứ Bảy và Chủ nhật ở tuần giao dịch trước đó, các bạn nên làm như mình là các bạn nên nhìn lại toàn bộ những cái lệnh của các bạn ở trong tuần trước để làm gì? Để các bạn có thể rút kinh nghiệm được những cái sai lầm của các bạn trong tuần trước để tuần này các bạn tránh gặp phải. Thứ hai nữa là gì? Thứ hai nữa là khi mà các bạn xem những cái giao dịch ở trong tuần trước thì các bạn sẽ biết được là cái xu hướng trong tuần trước nó như thế nào để chúng ta đưa ra được kế hoạch cho chúng ta giao dịch ở trong tuần vừa rồi. Thì như trong tuần trước đó là mình có cái video nhận định vào thứ Hai hàng tuần lúc 7 giờ. Thì trong video này mình có đều chia sẻ cho mọi người toàn bộ những cái nhận định của mình về thị trường trong tuần tới. Và mọi người nên làm như mình. Cái phong cách đánh của mình đánh theo phong cách không phải prediction hoàn toàn, và mình không quá đề cao việc chúng ta đánh 100% prediction. Mình vừa đánh prediction và mình vừa đánh theo là indicator. Xong sau đó thì cái phương pháp đánh của mình như mọi người thấy trên màn hình thì mình hay phân tích về cặp chính của mình là cặp DXY. Từ DXY thì sau đó chúng ta có thể phân tích ra EU, ra GU, ra UZ, UCAD, UZF. Và từ những cái cặp đó chúng ta tiếp theo chúng ta sẽ đi phân tích đến vàng và sau đó chúng ta đi phân tích đến dầu. Thì đây là cái cách phân tích mà mình đã làm từ trước đến nay và như mọi người thấy gần như là có hiệu quả rất là nhiều. Trong tuần trước thì mình đã có lệnh buy vàng, mình buy stop ở giá 1820 thì nó lên được đến 19 giá, 20 giá thì nó một mức tăng khá là nhiều. Buy stop ở 1920 thì nó sẽ rơi vào tầm này như mọi người thấy trên màn hình. Và nó buy lên được maximum là 1951, nhưng mình nghĩ là mọi người chỉ gồng được khoảng 19 giá, khoảng 20 giá, tức là 200 pip đối với vàng trong tuần vừa rồi là ok. Thì đây là cái điều đầu tiên mọi người nên làm giống mình trong tuần vừa rồi. Nếu mọi người không có cái điều kiện mọi người theo tự sắp xếp được thời gian và để tự đưa ra được nhận định thì mọi người có thể theo dõi những cái video, mọi người có thể theo dõi những cái video của mình nhận định vào sáng thứ Hai hàng tuần để mọi người có cái kế hoạch cho tuần tới để mọi người thể giao dịch tốt hơn và mọi người thể giao dịch cách nó sẽ hoàn chỉnh hơn. Tiếp theo sau đó, đây là kết quả giao dịch của mình trong tuần trước như mọi người đã thấy. Gần như mình đánh thắng rất là nhiều, và không chỉ ở bên Forex mà ở bên coin, tức là bên tiền số thì mình có những lợi nhuận tương đối là lớn. Bởi vì đây là cái điều mình muốn nói thứ hai mọi người, đó là gì? Là khi mọi người đánh tốt ở một thị trường, ví dụ mọi người như mình đánh tốt ở bên thị trường Forex thì mọi người có thể hoàn toàn dành thời gian đánh bên thị trường coin. Và đây là cái lưu ý thứ hai cho mọi người để mọi người biết được là làm như nào chúng ta có một cái tuần lợi nhuận chúng ta sẽ toàn thắng. Bởi vì mọi người biết là có rất nhiều thời điểm ở bên thị trường Forex nó không thể nào nó đem lại được cái lợi nhuận, tức là thị trường nó có biến động rất là lớn hoặc là thị trường nó sideways rất là nhàm chán thì nó không đem lại cái lợi nhuận cho mọi người. Thì nếu mọi người đánh và mọi người có được cái kiến thức vững chắc và mọi người có được những cái nhận định tốt về thị trường thì trong những cái lúc mà ở bên Forex không thể kiếm được tiền thì mọi người có thể sang bên coin để mọi người kiếm được tiền. Và như ở thời điểm hiện tại, như ở trên màn hình mọi người thấy cái số tiền lãi của mình trên màn hình nó có một con số tương đối là nhiều và mình cảm thấy khá là hài lòng với những cái con số này, Rồi tiếp theo sau đó là gì? Tiếp theo sau đó là về mặt tâm lý. Chúng ta nên đánh, chúng ta nên gói gọn lệnh ngày nào trong cái lệnh ngày đó. Tức là mình cũng có những cái lệnh là mình đánh swing, nhưng ở trong nhóm Forex Private của mình như mọi người thấy, bởi vì mình có quá là nhiều anh em đi cùng với mình, hơn 3.000 người, đến thời điểm hiện tại là gần 4.000 người. Vậy thì để chúng ta đánh được một cách an toàn và tâm lý chúng ta thoải mái nhất thì mình nghĩ là mọi người nên làm một cái điều giống mình một lần nữa, đấy là chúng ta đánh lệnh nào chúng ta sẽ gói gọn ở trong ngày hôm đấy thôi, và chúng ta nên hạn chế những lệnh đánh swing. Bởi vì nếu mọi người đánh swing thì
có thể mọi người sẽ chưa gồng được ở thời điểm này đâu, và mọi người sẽ cần phải có thêm tâm lý nữa, có thêm kiến thức nữa và có thêm một cái quản lý vốn tốt hơn thì mọi người phải đánh swing. Còn thời hiện tại mọi người cứ theo những cái ý kiến của mình là chưa chỉ đánh những cái lệnh ngắn thôi. Ví dụ như ở đây mình có lệnh của mình là sell card ở đây, sell card đây, đúng không ạ? Thì mọi người nhìn thấy mình sẽ chỉ sử dụng những cái chỉ báo rất là cơ bản, ví dụ là Bollinger Band, ví dụ những cái đường MA, và mình những phần còn lại mình đánh theo price, không phải nhiều. Đó, thì đối với cái lệnh UCAN này mình báo cho mọi người thường vào lúc buổi sáng 9 giờ, thì đến tầm buổi chiều là chúng ta bắt đầu có kết quả của chúng ta rồi. Và đây là kết quả của mình vào cái lệnh UCAN vào lúc 23 giờ tối. Đó. Điều tiếp theo mình muốn nói mọi người là để trong cái tuần toàn thắng của mình, đó là gì, là chúng ta chỉ cần đánh chọn một cái loại tiền hoặc mỗi loại hàng hóa, mọi người đánh một cách nó quen thuộc và mọi người hiểu rõ, nó như kiểu hiểu nắm trong lòng bàn tay. Mọi người biết là một ngày nó sẽ đi ở bao nhiêu pip, xu hướng của nó một ngày đang là gì, rồi cái mức độ rủi ro khi chúng ta vào lệnh của cái cặp tiền đó nó sẽ như thế nào. Thì khi mà chúng ta biết được toàn bộ những cái thông tin đó thì chúng ta chỉ cần tập trung đánh một cặp đấy và mọi người có thể nhồi rất là nhiều lệnh giống mình. Chúng ta biết giá nó chạm những cái vùng nào nó khả năng sẽ quay đầu, thì chúng ta chỉ cần ăn được nguyên những cái đoạn đó thôi thì chúng ta sẽ có mức lợi nhuận sẽ tương đối là lớn. Và mình sẽ bật cho mọi người cái chart của UCAD thời điểm đó. Và đây là cái đồ thị của mình ở UCAD ở cái thời điểm mình báo lệnh cho mọi người, đúng không ạ? Tất cả mình dùng là gì? Trendline, hỗ trợ kháng cự, Bollinger Band và những cái đường MA. Thì ở đây chúng ta sẽ thấy giá nó đang ở trong một cái xu hướng giảm đang rất là mạnh, đúng không ạ? Và giá nó chạm vào cái vùng MA ở đây. Rồi sau đó giá nó bắt đầu đi xuống, tạo thành một cái mô hình ở đây. Mô hình gì ạ? Có thể nó là một mô hình vai đầu vai, nhưng nó không phải một mô hình hoàn chỉnh. Rồi sau khi chúng ta nhìn thấy H4 chúng ta đang có một cái xu hướng giảm rất là mạnh thì chúng ta sẽ vào tiếp H1 để chúng ta xem. Những cái việc mà xác định xu hướng hoặc xác định key level thì nếu các bạn chưa rõ thì các bạn hãy quay lại, các bạn xem lại toàn bộ những cái video về Forex nhập môn của mình. Thì mọi người sẽ thấy được toàn bộ những cái thông tin đó. Mình sẽ giúp cho mọi người xác định được trendline, xác định được key level, tức là xác định được những vùng hỗ trợ kháng cự tương đối là mạnh. Thì sau đó mình có một cái lệnh sell ở đây 1.273 ở đây. Nhưng tất cả những cái trường hợp này mình đều biết là nó khả năng nó sẽ hồi phục về, bởi vì ở đây nó sẽ còn một khả năng sẽ hồi về một cái trend ngắn của nó ở trong khung H1 nữa. Và đừng bao giờ quên cái trend này, đừng bao giờ quên cái trend này. Rồi sau đó tiếp theo nữa là gì? Chúng ta có những cái điểm chúng ta sell. Tại sao mình nhồi được? Bởi vì mình có rất nhiều điểm ở đây, hợp lưu của rất nhiều điểm của những cái đường MA ở đây, MA ở đây, MA ở đây và MA ở trên này. Và hai nữa là gì? Giá nó vẫn đang ở trong cái trend giảm rất là mạnh nên nó không thể nào nó một phát nó sẽ đảo chiều nó đi lên luôn được, đúng không ạ? Và nó sẽ cho chúng ta cơ hội chúng ta nhồi lệnh, và chỉ cần chúng ta đánh chắc những cái lệnh nhồi này thì riêng đối với một cặp duy nhất thì mọi người đánh tiền thôi, cái mức lợi nhuận mọi người tương đối là lớn rồi. Ví dụ như ở đây xuống đây là mức lãi ở đây chúng ta được 46 pip, đúng không ạ? Nhưng mọi người thử xem mình đã nhồi bao nhiêu lệnh. Như ở trong hình đây mọi người có thể nhìn thấy cái số lệnh nhồi ở đây mình nghĩ là phải đến 20 lệnh. Và mọi người chỉ cần tính là 20 mà nhân với 40 pip, tức là có những cái điểm nhồi dưới thì chúng ta sẽ không thể nào cho ăn được 40 pip. Nhưng những cái điểm nhồi ở trên thì chúng ta sẽ tính trung bình là tất cả rồi ăn được 20 pip, đúng không ạ? 20 nhân 20 cái lệnh là được 400 pip rồi, đúng không ạ? 400 pip. Và mỗi lệnh này mình đánh là không một lot. Thì mọi người có thể nhân ra cái số tiền mình đã có ở trong tuần vừa rồi là một con số như thế nào, khá là nhiều. Tiếp theo, từ những cái lệnh nhỏ, những cái lệnh mà hàng ngày mình đánh thắng được thì dần dần những cái lệnh ngày hôm sau mình sẽ không bị tâm lý hơn, mình sẽ không bị ảnh hưởng hơn. Và tiếp theo nữa là gì, là chúng ta nắm được cái xu hướng chính của chúng ta DXY của nguyên cái tuần đó. Bởi vì chúng ta phân tích được vào thứ hai thì chúng ta có được cái xu hướng ít ra đến thứ ba và thứ tư. Thì đến ngày hôm thứ tư thì mình sẽ có một cái livestream cho mọi người để mình cập nhật toàn bộ những cái thông tin về thị trường, bởi vì mình biết ở thời điểm hiện tại giá nó sẽ biến động rất là nhiều và biến động rất là khôn lường. Thì khi mà giá nó có những cái biến động thì có thể những cái nhận định của mọi người trong thứ hai nó sẽ có những cái sự thay đổi nhất định. Thì cái buổi hôm thứ tư này sẽ là một cái buổi mà để mình và cũng để cho các bạn, khi các bạn làm cái nhận định và phân tích về thị trường, các bạn sẽ thấy được là cái buổi thứ tư là một cái buổi rất là tốt để chúng ta xem lại toàn bộ cái tình hình của thị trường trong tuần vừa rồi. Nó không quá gần ngày thứ hai, nó không quá xa ngày thứ sáu đó, và giúp chúng ta điều chỉnh được toàn bộ những cái việc chúng ta sẽ vào lệnh nó sẽ như thế nào. Lệnh mà chưa chốt thì nó có nên chốt hay không, lệnh chúng ta đang thua chúng ta nên gồng tiếp hay không thì nó sẽ quyết định vào ngày thứ tư rất là nhiều. Và đây là cái mẹo của mình. Và như các bạn đã thấy thì sao ạ? Trong cái buổi livestream đó thì mình đã cập nhật giúp cho mọi người mình đánh nó khá là nhẹ nhàng và khá là đơn giản. Thì trong buổi livestream thì đã ăn được 90 pip cho vàng. Thì ở đây có rất nhiều người mình hỏi mọi người đó là gì, là
Trong buổi livestream thì đã có ai ăn được 90 pip vàng chưa? Thì mọi người thấy rất là nhiều người comment dưới này đó. Rất là nhiều, hoặc là chỉ được 60 pip. Nhưng mà mình nghĩ cũng khá là nhiều. Với cái buổi livestream đó của mình chỉ trong khoảng 1 tiếng mà mọi người ăn được 60-90 pip thì mình nghĩ con số khá là ấn tượng. Đây bạn này ăn được đến tận 4.500 đô. Lợi nhuận là 23.000 đô, mình thấy khá là tốt. Khá là tốt. Đó, chỉ một buổi nếu mọi người có thể tham gia được vào cái buổi livestream này thì gần như mọi người sẽ có thể có những cái nhận định rất là tốt về thị trường, và mọi người sẽ có được những cái mà mọi người có những góc nhìn mới về thị trường. Mình sẽ có thể xử lý cho mọi người những cái lệnh cũ mọi người đang bị fail, hoặc những cái lệnh mới mà mọi người vừa vào, mọi người chưa biết xu hướng như thế nào thì mình đều có thể xử lý được. Và đây nó sẽ là một cái mà mọi người sẽ cần phải lưu tâm, mọi người sẽ cần phải để kể cả mọi người về sau mọi người tự tạo một cái lịch trình riêng cho mọi người. Thì nên nhớ là cái buổi tối thứ tư sẽ là một buổi rất là quan trọng để chúng ta review lại toàn bộ cái lệnh chúng ta cập nhật lại toàn bộ những cái phương thức đánh của chúng ta. Nên nhớ cái điều này giúp mình. Tiếp theo nữa đó là gì? Là sau khi cái ngày thứ tư đã đi qua thì những cái lệnh mà, và tất nhiên mình biết là mình sẽ không phải là 100% những cái lệnh của mình có thể mình sẽ xử lý nguyên ở trong ngày. Sẽ có những cái lệnh của mình mà sẽ phải để sang những cái ngày khác. Tuy nhiên ở đây mọi người sẽ cần phải lưu ý thêm một điều nữa, đó là gì? Là ví dụ như ở đây mình có đưa cho mọi người lệnh GU vào hôm trước và mình đặt stop loss là 60 pip. Vậy thì không phải nếu mọi người chỉ theo lệnh của mình mà mọi người có thể tự đưa ra được những cái chiến lược của mọi người. Đó là ví dụ hôm nay tôi mua vàng ở giá này, tôi mua Uzi ở giá kia, tôi bán E ở giá nọ. Thì tất cả những cái đó mọi người đều nên đặt được một điểm stop loss của mọi người một cái vị trí nhất định. Và khi mà mọi người đặt một cái stop loss đó rồi thì làm sao? Chúng ta nên tôn trọng cái stop loss đó, và chúng ta đừng nên hủy bỏ stop loss đó, và chúng ta nên di rời stop loss đó, được không ạ? Ở trong trường hợp này của mình là đấy là lệnh lệnh GU thì mình đã có sell limit của mình ở những cái mức giá này, mức 380 đúng không ạ, và 383. Vậy thì đến lúc sang ngày hôm sau thì hai lệnh này của mình đang âm là 3 pip. Trong những ngày hôm trước mình đã ăn được tương đối nhiều nên mình bắt đầu khởi điểm của mình luôn đánh với những cái lệnh của mình với cái kỷ luật rất là tốt. Mình quyết định của mình chỉ đánh 0.1 bởi vì những cái lệnh ngày hôm trước mình ăn quá là nhiều rồi. Mình đến đúng những cái điểm giá của mình vào lệnh 380, 383 mình sẽ vào lệnh trước mình. Ví dụ là mình quyết định mình sell ở 380, mình quyết định sell 383, nhưng mình sell 381, 382 không. Mình không có điều đó, mình sẽ đợi được đúng những cái điểm entry của mình để mình vào. Đấy là cái điều kỷ luật mà mình muốn nói cho mọi người. Và kết quả cuối cùng của mình đó là gì? Khi chúng ta tin tưởng vào kế hoạch của mình thì một lần nữa chúng ta đã có kết quả chúng ta như ở trên màn hình. GU mình ăn được rất là nhiều, 0.21 lot khi mình có tiếp tục mình nhồi. Cái này nó sẽ bao gồm cả nhồi ngược xu hướng và bao gồm nhồi thuận theo xu hướng. Khi mọi người thấy đó, tại sao có những người ta đánh rất là vất vả, người ta nhồi lệnh rồi người ta đánh hedging hai đầu. Nếu bạn IV bảo bạn đánh hedging hai đầu, đánh rất là mệt mỏi. Bởi vì sao? Bởi vì mọi người chưa biết cách để mọi người đánh. Còn như mình, mọi người sẽ thấy được là chưa đánh GU thì có thể nhồi lệnh ở trên màn hình. Mọi người có thể dừng cái đoạn này lại, mọi người đếm cái hình của mình trên màn hình nó sẽ là bao nhiêu lệnh. Mình nghĩ là không dưới 30 lệnh và mỗi lệnh là 0.21 lot. Nguyên cái đoạn đấy là 381 lên 384 là bao nhiêu? Mọi người chỉ cần tính 42 về 10, khoảng 30 pip cho mỗi lệnh đó mọi người nhân lên. Đúng không ạ? Cứ tính trung bình là 15-20 pip nhân 3 là 600 pip. Với lệnh 0.2 lot mọi người tự tính ra mức tiền mình có được lãi ở trong này. Đó. Và đây là kết quả khi mọi người tuân thủ theo kỷ luật và mọi người tuân thủ tất cả những cái gì mọi người đã có. Thì trong một ngày việc mọi người đánh nhiều cặp, ví dụ mọi người đánh vàng đây, mọi người kiếm được 500 đô, 10 triệu người, đó là một điều rất là dễ. Đó. Và khi mà chúng ta ăn được quá nhiều, mọi người nên làm gì? Nên nghỉ. Đừng nên làm gì nhiều hơn. Đó. Đây. Một tuần đúng là lì xì không thua lệnh nào, đúng không ạ? Nên là nghỉ, đúng không ạ? Đó. Thì nếu mọi người giữ được cái phong độ tốt của mọi người có kiến thức tốt thì từ cái mức lãi của mọi người từ 500 đô một ngày ở trong cái trước thì trong ngày hôm đó mình đã tăng được mức đấy lên là 1.128 đô. Chúng ta chỉ cần đánh nhỏ nhỏ và đều như vậy thôi, chúng ta không cần cái mức lãi một ngày vài chục nghìn đô, chúng ta chỉ cần đánh nhỏ và đánh ổn định. Thì gần như là cái kết quả chúng ta nó sẽ đem lại cái mức lợi nhuận chúng ta rất là tốt. Chúng ta đã có một cái Tết thú vị, chúng ta đã có một cái kỳ giao dịch nó rất là thành công và chúng ta có một cái tuần giao dịch rất là hoàn chỉnh. Vậy thì chúng ta không cần phải làm quá là gì nhiều, đừng có tham, giữ nguyên phong độ và giữ nguyên cái việc đặt stop loss chúng ta là những cái điều mọi người nên làm trong mỗi tuần giao dịch tốt. Và cái video ngày hôm nay là một cái video mà nó không phải là một cái video review chi tiết về lệnh mà review chi tiết về tâm lý của một người giao dịch.
để chúng ta biết được là khi nào chúng ta thể giao dịch thành công trong nguyên một tuần thì chúng ta nên làm cái gì. Thì mình có thể tổng hợp lại cho mọi người, đó là chúng ta nên đưa ra cái phương án cho chúng ta cả tuần vào hôm thứ Hai. Chúng ta nên review những cái lệnh của chúng ta vào hôm thứ Tư. Chúng ta nên tuân thủ những cái việc chúng ta đặt stop loss, cũng như là việc chúng ta đặt entry ở đâu. Chúng ta không vào lệnh một cách vội vàng, chúng ta không di rời stop loss một cách vội vã. Và chúng ta nên biết khi nào chúng ta đánh to, biết khi nào chúng ta đánh nhỏ. Và cuối cùng là gì, là nếu chúng ta ăn đủ nhiều, chúng ta nên dừng lại, chúng ta đừng quá là tham để chúng ta ăn thêm, mà như thế sẽ dẫn đến cái sự fail rất là nhiều. Vậy thì chứ ăn nhỏ ít một mỗi ngày như mình, vài trăm đô, thậm chí vài nghìn đô, mọi người thể tính cái mức đó sẽ rất là dễ và rất là đơn giản. Và điều đó sẽ giúp cho mọi người có cái mức lợi nhuận ổn định ở trên thị trường này, và tin mình đi, chắc chắn mọi người sẽ không bao giờ bị thua đâu. Đó. Và một lần nữa cảm ơn mọi người dành thời gian theo dõi video ngày hôm nay, và hy vọng là sau khi chúng ta review về chiến thuật, chúng ta review về tâm lý và cách chúng ta bảo lệnh sẽ giúp cho mọi người có một tuần giao dịch tốt hơn. Và với một tuần giao dịch đến mức lãi đến hơn 1.000 pip như mình là một điều sẽ hoàn toàn có thể mọi người sẽ đạt được trong tương lai rất là gần. Tất cả những cái điều mình đã chia sẻ trong cái video này và hy vọng sẽ giúp được cho mọi người trong tương lai. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian theo dõi video mình hôm nay, và hẹn gặp lại mọi người trong video lần sau. Xin chào.